Hello, hôm nay Dung sẽ test âm thanh cũng như là giới thiệu đến các bạn các cây đàn ukulele đang hiện có tại shop của Dung nha. Ok, giới thiệu với các bạn đây là một số mẫu soprano, concert và tenor. Thì bây giờ mình hãy cùng đến với test âm thanh nha. Đây là soprano màu hồng phấn ạ. Soprano, mặt trước của nó màu giống như là màu vàng sữa, còn màu sau lưng là màu nâu đỏ. Nè các bạn thấy ha. Đó. Cây gỗ mahogany trơn nè của hãng Music đó, các bạn thấy vân gỗ rất là đẹp luôn ha. Size soprano, các bạn xem chất gỗ rất là dày dặn, đẹp ha, vân gỗ đẹp quá không? Mình test âm thanh nha. Soprano màu nâu. Là màu xanh nước biển nè. Đó, các bạn quan sát nước sơn rất là đẹp luôn. Đây là cây màu tím. Tím nhạt ha. Thì âm thanh nó, các cây màu nó cũng giống như nhau thôi. Còn đây là màu xanh bạc hà. Trắng. Màu xanh lá chuối nè. Rồi đây là cây soprano gỗ ha, gỗ mahogany. Thank you.
sệt gỗ cảm ứng nha. Quả music nè. Đó, các bạn nhìn thấy vân gỗ ha. Trước thì nó giống như màu đen ấy, nhưng mà ra là gỗ cảm ứng á các bạn. Đây là cây concert hình trái tim ở lỗ đàn này. Nó cũng là gỗ mahogany luôn. Đây là cây concert của hãng BFS. Thì các bạn thấy mấy cái hình con hươu này rất là dễ thương ha. Đó, cũng là gỗ mahogany luôn. Rồi mình test âm thanh nha. Thì cái mặt của nó sẽ là mặt thông, gỗ thông, còn lưng và hông thì là gỗ mahogany. Gỗ mahogany.
dấu chân của con panda nè, con panda. Trơn luôn, không có một cái viền hoa văn gì hết. Nó là gỗ mahogany nha. Rồi đây là concert của hãng Jason, gỗ mahogany. Ngoài ra còn có các phụ kiện, ví dụ như là dây đeo nè. Đó, dây đeo các bạn sẽ buộc vô đàn xong mình đeo chéo vào người. À, máy chỉnh dây, tuner đó, gọi là máy tuner. À, đèn capo nè, kẹp capo các màu ha. Đó, đây. Rồi, bộ dây dự phòng. Đây, này cũng là các dây đeo luôn, các dây đeo trơn. À, cái dây này á là mình không có cần phải bắt con vít ở hai cái đàn, mà là mình móc cái này nè. Đó, các bạn thấy không, móc cái này ở cái lỗ đàn á, xong mình đeo lên như thế này đó, mình chỉ cần móc vô cái lỗ đàn là được, chứ không có cần phải bắt vít ở thùng đàn nữa ha.